Hãy lộ cuộc khẩu chiến này lửa giữa công nương kết và bà camila khiến nàng sâu hoàng gia nặng lời nguyền rủa mẹ chồng công nương kết và mẹ kế của chồng đã xảy ra một trận khẩu chiến dữ rồi khiến nàng sâu hoàng gia vô cùng giận dữ là con dâu cả trong gia đình hoàng gia Công nương kết luôn được biết đến là một nàng sâu chuẩn mực từ lời ăn tiếng nói đến vẻ đẹp ngoài hình. Tuy nhiên, cuộc sống hoàng gia cũng giống như bao gia đình bình thường khác, không tránh khỏi những xung đột, mâu thuẫn, nhất là trong mối quan hệ giữa mẹ chồng nàng sâu. Và công nương kết cũng được cho là một nàng dâu khá bảo can khi sẵn sàng đáp trả mẹ chồng của mình. Nhiều trang tin nước Anh cho hay vốn không ưa mẹ chồng xấu tính, công nương kết đã cấm bà Camilla đến gần các con của mình và không cho bà xuất hiện vào thời điểm nàng dâu hoàng gia hạ sinh hoàng tử út louis không chỉ vậy trang glove của mỹ đã hé lộ thông tin về cuộc tranh cãi nảy lửa sữa kết và mẹ kế của chồng cả hai đã có một trận khẩu chiến vô cùng tồi tệ và la hét sản dữ trong cung điện tờ glove trích dẫn theo thông tin từ trang Glove của Mỹ, công nương kết đã gào thét với nữ công tước Camilla, vợ thái tử Charles và nói rằng bà hãy xuống địa ngục đi. Tuy nhiên nguyên nhân khiến công nương và mẹ chồng nặng lời với nhau vẫn chưa được hé lộ. Mối bất hòa giữa công nương kết với mẹ chồng xuất phát từ việc bà Camilla coi thường xuất thân bình dân của cô. Bà Camilla từng tìm cách thuyết phục thái tử sát quyền con trai William dứt tình với kết vì cho rằng cô không xứng đáng để trở thành nàng dâu hoàng gia. Vào năm 2005, khi Hoàng Sa chấp nhận cuộc hôn nhân của Thái tử Sáp và Camilla, kết lúc bấy giờ là bạn gái lâu năm của Hoàng tử Quy Lam, nhưng không được mời tham dự. Nguyên nhân sâu xa bắt nguồn từ lý do bà Camilla sở về ngoài xinh đẹp của kết sẽ làm lưu mở hình ảnh của bà, nhân vật chính trong buổi tiệc. Trong suốt thời gian làm dâu Hoàng gia, mối quan hệ giữa kết và mẹ chồng Camilla vẫn chưa từng bình lặng một phần xuất phát từ việc kết luôn dành sự tôn kính cho người mẹ qua cố của hoàng tử quy lam công nương diana